Lúc này, Hạnh là người phá vỡ sự im lặng. Cô bước tới, khoảng cách chỉ còn một hơi thở. Nếu anh sợ, bây giờ vẫn còn kịp. Minh nhìn cô rất lâu, rồi anh khẽ lắc đầu. Bàn tay anh chạm vào Hạnh, ban đầu rất nhẹ, như sợ làm cô tan biến. Chỉ là một cái chạm nơi bờ vai, nhưng đủ khiến Hạnh run lên. Cô không tránh, cô đặt tay lên cánh tay Minh, siết chặt như để giữ anh lại. Áo Hạnh bay trong gió kèm theo mùi nước hoa thoang thoảng, làm Minh không thể kiềm chế, mảnh áo trên vai tụt xuống, cũng là lúc cả hai hòa quyện vào nhau. Chào mừng bạn trở lại kênh Chuyện Đêm của chúng tôi. Hôm nay chúng ta cùng lắng nghe câu chuyện cực kỳ lôi cuốn Cô hàng xóm cô đơn. Mời bạn lắng nghe. Khu chung cư ấy đã cũ đến mức những bức tường loang lổ vết thời gian, những bậc cầu thang kêu cót két mỗi khi ai đó bước qua. Ban ngày, nơi đây ồn ào tiếng trẻ con, tiếng người lớn gọi nhau ý ới. Nhưng khi đêm xuống, cả khu nhà như chậm lại, lặng im, và mỗi căn hộ trở thành một thế giới khép kín. Trong căn hộ nhỏ tầng 3, Hạnh sống một mình. Cô quen với việc tự nấu ăn, tự dọn dẹp, tự đối diện với những bữa cơm nguội lạnh. Chiếc bàn ăn chỉ có một chiếc ghế. Ban đầu, Hạnh từng nghĩ chỉ là tạm thời thôi. Nhưng rồi 1 năm trôi qua, 2 năm trôi qua, sự cô đơn ở lại lâu đến mức trở thành thói quen. Người trong khu chung cư ít ai biết nhiều về Hạnh. Chỉ thấy cô đi làm đều đặn, tối về sớm, ít nói, hiền lành. Không ai từng thấy cô đi cùng một người đàn ông nào. Và rồi, cái tên cô hàng xóm cô đơn xuất hiện, nhẹ nhàng nhưng đủ để khiến người ta mặc định về cuộc đời cô. Đối diện ban công nhà Hạnh là ban công nhà Minh. Minh là người đàn ông đã có vợ. Một gia đình nhìn vào không có gì để chê, vợ hiền, con ngoan, công việc ổn định. Ban ngày, Minh giống như bao người đàn ông khác trong khu, vội vã buổi sáng, mệt mỏi lúc chiều về. Nhưng chỉ đến đêm, khi căn hộ tắt đèn, người ta mới thấy Minh đứng rất lâu ngoài ban công. Anh hút thuốc, không phải vì nghiện, mà như để có lý do đứng đó. Ánh đèn vàng hắt lên gương mặt Minh, khiến đôi mắt anh lúc nào cũng mang một nỗi buồn mơ hồ. Có những đêm, anh không hút thuốc, chỉ đứng nhìn sang phía đối diện, nơi ban công nhà Hạnh thường tối om. Họ là hai con người sống gần nhau đến vậy, nhưng chưa từng chào hỏi. Cho đến một đêm mưa. Mưa bất chợt, gió thổi mạnh. Hạnh đang loay hoay thu quần áo thì chiếc móc trượt tay rơi xuống. Cô khẽ thở dài, cúi xuống tìm thì nghe một giọng đàn ông vang lên từ phía đối diện. Để tôi giúp. Hạnh giật mình ngẩng lên. Trong ánh mưa mờ mịt, cô thấy mình đang nghiêng người qua lan can. Chiếc móc được ném sang, rơi gọn vào tay cô. Cảm ơn anh, Hạnh nói, giọng nhỏ hơn thường lệ. Không có gì, mưa lạnh, cô vào trong đi. Chỉ một câu nói ngắn ngủi, nhưng khi Hạnh quay lưng bước vào nhà, tim cô đập nhanh hơn một nhịp. Cô không hiểu vì sao mình lại nhớ mãi ánh mắt của người đàn ông đó, ánh mắt không tò mò, không soi xét, chỉ là một nỗi buồn rất giống cô. Những ngày sau, họ bắt đầu nhận ra sự tồn tại của nhau. Không ai chủ động, không ai sắp đặt, chỉ là cứ đến khoảng 10 giờ tối, Hạnh lại ra ban công hít thở chút không khí đêm, và cũng đúng lúc ấy, mình xuất hiện bên kia. Ban đầu là những cái gật đầu thay cho lời chào, rồi vài câu xã giao. Cô về muộn à? Hôm nay anh cũng làm việc trễ. Những câu nói tưởng như vô nghĩa ấy lại dần trở thành sợi dây nối hai con người xa lạ. Một đêm nọ mình bất chợt nói. Ban công nhà cô nhìn sang đây thấy sáng hơn. Hạnh cười nhẹ. Có lẽ vì nhà em ít người. Mình im lặng. Sự im lặng ấy kéo dài rất lâu, đủ để cả hai đều hiểu mỗi người đang giấu trong lòng một khoảng trống mà không ai nhìn thấy ban ngày. Hạnh biết Minh đã có vợ. Cô thấy vợ anh đôi lần, dịu dàng, chu đáo. Cô nhắc mình phải giữ khoảng cách. Nhưng càng tự nhắc, cô lại càng nhận ra có những mối liên kết không bắt đầu bằng lời nói, mà bằng sự đồng cảm lặng lẽ. Đêm xuống, ban công nhà đối diện không còn xa lạ nữa. Và cả Hạnh lẫn Minh đều chưa kịp nhận ra rằng chính khoảnh khắc tưởng như bình yên này lại là bước đầu cho một câu chuyện mà càng về sau, càng khó quay đầu. Từ sau đêm mưa ấy, ban công không còn chỉ là nơi hóng gió. Hạnh bắt đầu nhận ra mình chờ đến tối, không phải vì thích đêm, mà vì có một người đứng ở phía đối diện. Chỉ cần thấy bóng dáng Minh tựa vào lan can, lòng cô bỗng dịu lại, như thể có ai đó đang âm thầm lắng nghe mình thở. Khoảng cách giữa hai ban công chỉ chừng 3 mét. 3 mét đủ gần để nghe rõ tiếng bật lửa, tiếng hò khẽ, tiếng thở dài không kìm nén. Nhưng cũng chính 3 mét ấy lại trở thành ranh giới mong manh nhất giữa đúng và sai. Những cuộc trò chuyện kéo dài hơn. Hạnh kể về những tối tan làm muộn, về cảm giác mở cửa bước vào căn nhà trống rỗng. Mình kể về những bữa cơm đủ món nhưng thiếu tiếng cười,
nơi anh ngồi đó mà tâm trí thì ở rất xa. Anh có bao giờ thấy mình thừa thãi trong chính ngôi nhà của mình không? Minh hỏi. Hạnh im lặng vài giây, rồi gật đầu. Có, em thấy mình thừa trong mọi căn phòng. Câu nói ấy như một mũi kim chạm đúng nơi yếu nhất của Minh. Anh siết chặt lan can, ánh mắt nhìn sang Hạnh lâu hơn bình thường. Không còn là cái nhìn của một người hàng xóm. Đó là ánh mắt của một người đàn ông đang bị kéo về phía một người phụ nữ hiểu mình quá rõ. Có những đêm họ không nói gì. Chỉ đứng đó, gió lùa qua tóc Hạnh, Minh nhìn thấy cô khẽ run vì lạnh. Bản năng thôi thúc anh nói một câu rất đơn giản. Trời lạnh, em vào trong đi. Nhưng Hạnh không vào. Cô đứng yên, đối diện anh. Ánh mắt hai người chạm nhau trong bóng tối, nóng hơn bất kỳ lời nói nào. Từ lúc nào, họ bắt đầu chú ý đến những điều rất nhỏ. Minh nhận ra Hạnh thường buộc tóc khi căng thẳng. Hạnh biết Minh hay nhíu mày mỗi khi nhắc đến gia đình. Những điều ấy không ai nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được. Một đêm Minh hỏi khẽ. Nếu một ngày nào đó anh không còn đứng ở đây nữa, em có buồn không? Hạnh cười nhẹ, nhưng giọng không giấu được sự run rẩy. Em đã quen với việc buồn rồi, nhưng em không quen với việc bị bỏ lại. Câu nói ấy khiến không khí như đông cứng lại. Minh quay mặt đi, cố giấu đi cảm xúc đang dâng lên trong lồng ngực. Anh biết mình không nên ở đây, không nên nhìn người phụ nữ ấy lâu như vậy, không nên để tim mình đập nhanh đến thế. Nhưng càng cố tránh, anh càng thấy mình lún sâu. Có những khoảnh khắc, mình vô thức nghiêng người về phía Hạnh, như thể chỉ cần thêm một bước nữa là có thể chạm vào. Hạnh cũng vậy. Cô cảm nhận rất rõ sự hiện diện của Minh, không phải bằng tay, mà bằng từng nhịp tim dồn dập. Họ chưa từng chạm vào nhau. Nhưng chính sự không chạm ấy mới khiến mọi thứ trở nên nóng bỏng và nguy hiểm. Hạnh biết Minh đã có vợ. Mỗi lần nghĩ đến điều đó, lòng cô thắt lại. Cô tự nhắc mình phải lùi lại, phải dừng lại. Nhưng mỗi đêm, khi nhìn thấy anh đứng đó, tất cả lý trí như tan chảy. Một lần Minh nói rất khẽ như nói với chính mình. Có những lúc anh ước mình gặp em sớm hơn. Hạnh quay đi thật nhanh, nước mắt tràn ra, nóng hổi. Bởi cô hiểu, câu nói ấy không phải lời tỏ tình, mà là lời thú nhận nguy hiểm nhất. Khoảng cách 3 mét lúc này không còn là khoảng cách vật lý. Nó là ranh giới cuối cùng của đạo đức, của gia đình, của những gì không thể quay đầu. Và cả Hạnh lẫn Minh đều cảm nhận được một điều đáng sợ. Chỉ cần một đêm yếu lòng nữa thôi, mọi thứ sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Đêm đó, ban công nhà đối diện sáng hơn mọi khi. Hạnh vừa bước ra đã nhận ra ngay. Ánh đèn vàng hắt lên gương mặt Minh, rõ ràng đến mức cô nhìn thấy cả sự mệt mỏi và căng thẳng trong đôi mắt anh. Vợ con anh về quê rồi, Minh nói giọng trầm xuống. Hạnh không hỏi thêm, cô chỉ khẽ gật đầu. Nhưng trong lòng, có thứ gì đó vừa khẽ rung lên, nguy hiểm như một sợi dây bị kéo quá căng. Gió thổi mạnh, không khí đêm lạnh hơn, nhưng ánh mắt Minh nhìn sang Hạnh lại nóng đến lạ. Khoảng cách 3 mét bỗng trở nên chật chội, như thể chỉ cần một hơi thở nữa thôi cũng đủ khiến mọi thứ vỡ tung. Em có sợ không? Minh hỏi. Sợ điều gì? Hạnh đáp, giọng khẽ. Sợ chúng ta không dừng lại kịp. Hạnh im lặng rất lâu, rồi cô nói, chậm rãi, từng chữ như rơi xuống đáy lòng. Em sợ nhất là lại phải ở một mình. Câu nói ấy như nhát dao cuối cùng cắt đứt sự kiềm chế của Minh. Anh quay người đi rất nhanh. Hạnh tưởng anh đã về nhà, nhưng chỉ vài phút sau, tiếng gõ cửa vang lên. Không mạnh, không dồn dập. Chỉ một tiếng gõ khẽ, nhưng tim Hạnh đập loạn như muốn vỡ. Cô đứng chết lặng sau cánh cửa, biết rõ người đứng bên ngoài là ai, biết rõ chỉ cần mở cửa, mọi thứ sẽ không thể quay lại như trước. Nhưng bàn tay cô vẫn run run đặt lên tay nắm cửa. Cánh cửa mở ra. Minh đứng đó, rất gần, gần đến mức Hạnh ngửi thấy mùi thuốc lá quen thuộc, nghe rõ nhịp thở gấp gáp của anh. Không ai nói gì, sự im lặng lúc này nặng nề hơn mọi lời thú nhận. Nếu anh bước vào, Minh nói khàn khàn, thì anh không còn là một người hàng xóm nữa. Hạnh ngước lên nhìn anh, nước mắt rơi xuống, nhưng giọng cô bình tĩnh đến lạ. Em không cần anh hứa điều gì, em chỉ cần anh đừng giả vờ là anh không muốn. Khoảnh khắc ấy, Minh không nói thêm nữa. Anh bước vào. Cánh cửa khép lại sau lưng họ. Khoảng không gian nhỏ hẹp như giữ chặt hai con người đang khao khát và dần vặt. Minh đưa tay chạm vào vai Hạnh. Chỉ một cái chạm rất nhẹ, nhưng đủ khiến cô run lên. Hạnh không lùi lại. Cô đặt tay lên ngực Minh, cảm nhận nhịp tim anh đập nhanh đến hoảng loạn. Ánh mắt họ gặp nhau ở khoảng cách gần đến nghẹt thở. Không cần lời nói.
Nụ hôn đến như một cơn sóng vỡ bờ, vội vàng run rẩy, đầy giằng xé. Hạnh bấu chặt lấy Minh, như thể sợ nếu buông ra, anh sẽ biến mất. Minh siết chặt cô, mạnh hơn mức cho phép, như để giữ lại thứ mà anh biết mình không nên có. Họ chạm vào nhau bằng tất cả sự cô đơn, khao khát và yếu lòng. Giới hạn bị xóa nhòa. Trong khoảnh khắc ấy, không còn đúng sai, không còn vợ, chồng, không còn hàng xóm. Chỉ còn hai con người trống rỗng tìm thấy nhau trong một đêm không lối thoát. Nhưng khi mọi cảm xúc lắng xuống, Hạnh chợt bật khóc. Minh sững người, anh nhìn cô, ánh mắt đầy hoảng sợ. Anh hiểu họ đã đi quá xa rồi. Minh buông tay lùi lại một bước. Anh xin lỗi, anh nói, giọng vỡ ra. Hạnh không trách, cô chỉ quay mặt đi, nước mắt rơi không tiếng động. Bởi cả hai đều hiểu, có những cái chạm để lại vết thương sâu hơn cả sự chia ly. Minh mở cửa bước ra ngoài. Trước khi đi, anh quay lại nhìn Hạnh lần cuối, ánh nhìn của một người đàn ông vừa đánh mất sự bình yên của chính mình. Cánh cửa đóng lại. Đêm đó, ban công nhà đối diện vẫn sáng, nhưng Hạnh không bước ra. Cô ngồi trong căn phòng tối, ôm lấy chính mình, lần đầu tiên nhận ra. Có những đêm định mệnh không phải để hạnh phúc, mà để trả giá. Tiếng gõ cửa vang lên lần thứ hai. Lần này, Hạnh không còn giật mình nữa. Cô đứng yên, lưng tựa vào cánh cửa, nhắm mắt lại. Trái tim đập dồn dập, như thể đã biết trước điều gì đang chờ mình ở phía bên kia. Cô mở cửa. Minh đứng đó, rất gần. Gần đến mức khoảng không giữa hai người gần như không còn tồn tại. Ánh đèn hành lang hắt lên gương mặt anh, làm lộ rõ vẻ căng thẳng mà anh đã cố che giấu suốt bao ngày. Anh không nên đến, Minh nói, nhưng chân anh không hề lùi lại. Em biết, Hạnh đáp khẽ, nhưng anh vẫn đến. Cánh cửa khép lại sau lưng Minh. Tiếng khóa cửa vang lên rất nhỏ, nhưng trong lòng cả hai, nó như một dấu chấm hết cho mọi do dự. Họ đứng đối diện nhau, im lặng, không ai chạm vào ai. Chính sự chờ đợi ấy khiến không khí trở nên đặc quánh. Minh đưa tay lên, dừng lại trước khi chạm vào Hạnh, như đang tự hỏi liệu mình còn đường quay đầu hay không. Hạnh là người phá vỡ sự im lặng. Cô bước tới, khoảng cách chỉ còn một hơi thở. Nếu anh sợ, bây giờ vẫn còn kịp. Minh nhìn cô rất lâu, rồi anh khẽ lắc đầu. Bàn tay anh chạm vào Hạnh, ban đầu rất nhẹ, như sợ làm cô tan biến. Chỉ là một cái chạm nơi bờ vai, nhưng đủ khiến Hạnh run lên. Cô không tránh, cô đặt tay lên cánh tay Minh, siết chặt như để giữ anh lại. Ánh mắt họ khóa chặt vào nhau. Nụ hôn đến không ồn ào, không vội vã, nhưng dồn nén tất cả những kìm nén suốt bao đêm dài. Hạnh khẽ run mình ôm lấy cô chặt hơn, như thể cả hai đều sợ nếu buông ra, mọi thứ sẽ sụp đổ. Họ chạm vào nhau bằng tất cả sự cô đơn, yếu lòng và khao khát được lấp đầy khoảng trống trong tim. Không cần lời nói, không cần hứa hẹn, chỉ có cảm xúc dâng lên không cách nào kiểm soát. Giới hạn bị xóa nhòa. Trong căn phòng nhỏ, thời gian như ngừng lại. Cả Hạnh và Minh đều biết họ đã bước sang một phía khác, phía mà lý trí không còn đủ mạnh để kéo họ quay về. Nhưng khi mọi thứ lắng xuống, sự im lặng lại quay trở về, nặng nề hơn trước. Hạnh ngồi lặng im, ánh mắt trống rỗng. Minh đứng dậy, lưng quay về phía cô. Chỉ lúc ấy, cảm giác tội lỗi mới ập đến rõ ràng và đau đớn. Anh xin lỗi, Minh nói, giọng khàn đi, anh không nên để em phải mang cảm giác này. Hạnh không khóc, cô chỉ nói rất khẽ. Em không trách anh, em chỉ buồn vì em biết chuyện này sẽ không có ngày mai. Minh đứng im rất lâu, rồi anh bước ra cửa. Trước khi đi, anh quay lại nhìn Hạnh một lần cuối. Ánh nhìn ấy chứa đầy day dứt, như thể anh đã để lại một phần con người mình trong căn phòng này. Cánh cửa khép lại. Hạnh ngồi một mình giữa căn phòng yên ắng. Ngoài kia, ban công nhà đối diện vẫn sáng. Nhưng cô biết, từ sau đêm nay, ánh đèn ấy sẽ không còn mang ý nghĩa như trước nữa. Có những cuộc gặp gỡ sinh ra để làm người ta nhớ mãi. Nhưng cũng có những đêm định mệnh chỉ để nhắc rằng đi quá giới hạn là phải chấp nhận mất mát. Sau đêm đó, mọi thứ không còn như cũ. Ban công nhà đối diện vẫn sáng vào mỗi tối, nhưng mình không còn đứng đó nữa. Hạnh vẫn giữ thói quen ra ban công lúc 10 giờ, vẫn nhìn sang phía căn hộ quen thuộc, nhưng chỉ thấy khoảng trống im lìm. Gió đêm thổi qua, lạnh hơn mọi khi, hay là vì trong lòng cô đã trống rỗng. Hạnh đi làm, về nhà, sinh hoạt như chưa có gì xảy ra. Nhưng chỉ mình cô biết, có những khoảnh khắc rất nhỏ cũng đủ làm tim đau nhói. Một mùi thuốc lá thoảng qua, một ánh đèn vàng bật lên ở tầng đối diện, hay chỉ là tiếng cửa đóng trong hành lang, tất cả đều gợi nhớ. Cô không hối hận về đêm đó. Điều khiến cô đau nhất là sự im lặng sau đó.
Mình biến mất khỏi cuộc sống của cô như chưa từng tồn tại. Không một lời nhắn, không một lần nhìn sang. Hạnh hiểu, đó là cách duy nhất để Minh quay về với vai trò của mình. Và cô tôn trọng điều đó, dù trái tim không hề dễ dàng. Một buổi sáng cuối tuần, Hạnh thấy nhà đối diện dọn đồ. Minh đứng giữa căn hộ trống, vợ anh bên cạnh, đứa con nhỏ chạy quanh. Cảnh tượng ấy khiến Hạnh đứng lặng rất lâu sau cánh cửa ban công. Mình ngước lên, ánh mắt chạm vào cô trong tích tắc. Không ai mỉm cười, không ai vẫy tay. Chỉ có một ánh nhìn rất sâu rất lâu, như để nói những điều mà cả hai đều biết là không nên nói. Tối hôm đó, mình gõ cửa nhà Hạnh lần cuối. Không bất ngờ, không do dự, Hạnh mở cửa. Họ đứng đối diện nhau, khoảng cách đủ gần để thấy rõ sự mệt mỏi trong mắt nhau, nhưng đủ xa để không còn chạm vào. Anh phải đi, Minh nói. Em biết, Hạnh đáp, giọng bình thản đến lạ. Mình cúi đầu. Anh nợ em một lời xin lỗi và một lời cảm ơn. Hạnh lắc đầu. Không ai nợ ai cả. Chúng ta chỉ gặp nhau sai thời điểm. Minh im lặng rất lâu, rồi anh quay lưng. Trước khi bước đi, anh dừng lại. Đừng để mình cô đơn nữa, Hạnh. Cánh cửa khép lại. Lần này, không còn nước mắt. Chỉ có một cảm giác nhẹ nhõm xen lẫn trống trải, như vừa buông tay một giấc mơ biết chắc không thể giữ. Những ngày sau đó, Hạnh bắt đầu thay đổi. Cô mở cửa sổ nhiều hơn, ra ngoài nhiều hơn, tập quen với việc ở một mình theo cách khác, không phải cô độc, mà là bình yên. Ban công nhà đối diện tối hẳn, gia đình Minh đã chuyển đi. Đêm nọ Hạnh đứng ngoài ban công, nhìn thành phố ngủ yên. Cô mỉm cười, rất khẽ, như nói với chính mình. Có những mối tình không sinh ra để ở lại, nhưng đủ sâu để dạy ta biết yêu bản thân mình hơn. Và trong sự im lặng của đêm, Hạnh hiểu ra một điều. Không phải cứ mất đi là đau đớn mãi. Có những cuộc chia tay chỉ để người ta trở về đúng vị trí của mình. Và sống tiếp, tử tế hơn với chính mình. Có những cuộc gặp gỡ đến không đúng lúc. Không sai vì yêu. Chỉ sai vì cả hai đều đã có một vị trí không thể rời. Hạnh và Minh không ở lại bên nhau. Nhưng họ đã để lại trong đời nhau một khoảng lặng rất sâu. Đủ để nhớ. Đủ để đau. Và đủ để hiểu rằng có những yêu thương chỉ nên đi cùng ta một đoạn đường. Nếu bạn đang nghe câu chuyện này vào một đêm muộn, có thể bạn cũng từng cô đơn như Hạnh, từng yếu lòng như Minh, từng đứng trước một ranh giới mà lý trí và trái tim không cùng hướng. Hy vọng câu chuyện này không khiến bạn buồn, mà giúp bạn hiểu rằng biết dừng lại đúng lúc đôi khi chính là cách yêu tử tế nhất với tất cả những người liên quan. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy nhấn like để lại một dấu lặng cho những cảm xúc vừa đi qua. Nếu bạn từng trải, từng hiểu, hãy đăng ký kênh để những đêm sau chúng ta còn có nhau qua những câu chuyện rất thật về đời và về người. Và nếu bạn biết ai đó đang cần được lắng nghe, đừng ngần ngại chia sẻ video này. Biết đâu, một câu chuyện đúng lúc có thể giúp ai đó bước ra khỏi một khoảng tối trong lòng. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những giây cuối cùng. Chúc bạn một đêm bình yên.